nay mình sẽ giới thiệu một số sở cookie mình mới làm nhé. Đây là combo Halloween nhé các bạn nhé. Đây combo Halloween có 2.000 nha các bạn nhé. Rất là slow nha các bạn nhé. Cái này cũng không được slow cho lắm đâu. Bạn làm mua nếu bạn làm mà mua nhiều thì mình sẽ tặng cho hình trái tim này nhé. Đây là hai mẹ con nhà dâu tây nha các bạn nhé. Cái này có 3k nha các bạn nhé, 3k thôi. Đây là sữa Vitam, sữa 100% Vitam nhé. Đây rất là slow nha các bạn nhé. Cái này chỉ có trị giá 2k các bạn nhé. Đây nhé, có 2k các bạn nhé. Bye bye, hẹn gặp lại các bạn ở những video sau. Nhớ like, subscribe cho mình để xem mình đăng ký nhé. Bye bye.